Bao nhiêu nước mắt thấm ướt vai em anh cũng cạn lời. Thứ em cần là vật chất. Em muốn đi xa hơi ngôi sao xa hoa muôn tiếng nhà lâu. Tìm em đi xuống phố ăn chia em sống theo kiểu nhà giàu. Để còn lại mình anh câu yêu thương chút phát mấy tình đầu. Rồi những đôi tay em lạc ngay giữa dòng đời. 開戦は1週間後。せいぜい頑張って準備しておくのだ。うわー